Hành tinh của chúng ta, một viên bị xanh rực rỡ trong vũ trụ bao la, đã nuôi dưỡng sự sống trong hàng tỷ năm. Thế nhưng, lịch sử trái đất lại đầy rẫy những cuộc khủng hoảng thảm khốc. Năm sự kiện đại tuyệt chủng đã xóa sổ hầu hết các loài và định hình lại quá trình tiến hóa. Những lực lượng nào có thể gây ra sự tàn phá khủng khiếp như vậy? Câu trả lời nằm sâu trong những lớp đá cổ xưa của trái đất. Mỗi lớp là một chương của những thế giới đã biến mất. Hãy cùng tôi sang du hành xuyên thời gian sâu thẳm để chứng kiến những khoảnh khắc then chốt này. Bằng cách hiểu được sự mong manh của sự sống trong quá khứ, chúng ta có cái nhìn sâu sắc hơn về những thách thức mà thế giới của chúng ta đang đối mặt ngày nay. Cuộc hành trình đầy kịch tính và lịch sử đầy biến động của trái đất bắt đầu ngay bây giờ. 445 triệu năm trước, sự sống bùng nổ trong các đại dương nông ấm áp, bồ ba thủy, bổ cấp biển và các loài cá sơ khai thống trị. Nhưng một kỳ băng hà khắc nghiệt đã khiến mực nước biển giảm mạnh, xóa sổ môi trường sống. 85% các loài sinh vật biển biến mất, trong đó bồ ba thủy và bút đá chịu ảnh hưởng nặng nề. Tuy nhiên, sự sống vẫn tồn tại và phục hồi, mở ra chương mới cho tiến hóa. Bài học: khả năng phục hồi và thích nghi là chìa khóa để tồn tại. Kỳ Devon, thời đại của cá, chứng kiến sự bùng nổ đa dạng của sự sống. Đại dương tràn ngập cá giáp, cá mập sơ khai và các rắn san hô khổng lồ. Nhưng một cuộc khủng hoảng kéo dài đã diễn ra, với các đợt tuyệt chủng liên tiếp trong hơn 20 triệu năm. Sự phát triển của thực vật, nở hoa tảo, lạnh đi toàn cầu và va chạm thiên thạch đều góp phần. Hệ thống rắn san hô sụp đổ, 75% loài biến mất, mở đường cho cá mập và cá xương thống trị. Sự kiện này nhắc nhở, thích nghi là chìa khóa sống sót trong thế giới luôn thay đổi. Bây giờ, chúng ta đến với sự kiện tuyệt chủng tàn khốc nhất đại tuyết chủng 252 triệu năm trước. 96% loài sinh vật biển và 70% động vật có xương sống trên cạn đã biến mất. Thế giới được thống trị bởi động vật có vú nguyên thủy, tổ tiên của động vật có vú, và sự sống biến phong phú. Thảm họa bắt đầu với các vụ phun trào núi lửa lớn ở Siberia, Bảy Siberia. Dung nham và khí phun trào trong một triệu năm, giải phóng CO2 và sulfur dioxide. Mưa axit làm trụi rừng, và đại dương trở nên axit và thiếu oxy, làm ngắt thở sinh vật biển. Khí methane giải phóng từ biển ấm lên đẩy nhiệt độ lên cao hơn nữa. Các hệ sinh thái sụp đổ, rừng biến mất, được thay thế bằng dương xi và nấm. Đại dương trở nên im lặng, các ran san hô chết và quá trình phục hồi mặt hàng triệu năm. Đại tuyết chủng đã chấm dứt sự thống trị của động vật có vú nguyên thủy, mở đường cho khủng long. Sự kiện này cho thấy sự sống có thể bị xóa sổ nhanh chóng như thế nào bởi sự biến động của hành tinh. Tuy nhiên, từ sự tàn phá này, những hình thái mới cuối cùng sẽ trỗi dậy. Bài học: ngay cả những kẻ hùng mạnh nhất cũng có thể sụp đổ, nhưng câu chuyện về sự sống vẫn tiếp tục. Thảm họa có thể mở đường cho những khởi đầu mới. Sau đại tuyết chủng, sự sống dần dần phục hồi trong kỳ Trias. Khủng long sơ khai và bò sát biển xuất hiện, nhưng các loài bò sát khác thống trị. Khoảng 201 triệu năm trước, một sự kiện tuyệt chủng khác xảy ra, được kích hoạt bởi hoạt động núi lửa lớn khi siêu lục địa Pangea tách ra. Tỉnh magma Đại Tây Dương trung tâm đã giải phóng dung nham và khí nhà kính, gây ra sự nóng lên toàn cầu nhanh chóng và axit hóa đại dương. Các loài bò sát, giống cá sấu lớn và nhiều loài lượng cư đã biến mất, mở ra các học sinh thái cho khủng long. Khủng long có lẽ thích nghi tốt hơn với nhiệt độ và khô hạn, đã sống sót và đa dạng hóa. Trong đại dương, Ammonite và Conodon biến mất và các ran san hô lại sụp đổ. Sự kiện tuyệt chủng này, mặc dù ít nghiêm trọng hơn đại tuyết chủng, nhưng là một bước ngoặt. Khi các đối thủ cạnh tranh biến mất, khủng long đã vươn lên thống trị kỳ Jura. Sự kiện tuyệt chủng Trias Jura đã dọn dẹp sân khấu cho thời đại của những gã khổng lồ. Quá trình tiến hóa đã thay đổi mãi mãi bởi sự biến động này. Đôi khi, sự sống sót là việc ở đúng nơi vào đúng thời điểm. 66 triệu năm trước, khủng long thống trị một thế giới tươi tốt, đầy sức sống. Khủng long bạo chúa, khủng long ba sung và thần lằn bay khổng lồ phát triển mạnh mẽ. Nhưng một tiểu hành tinh rộng 10-15 km đã va vào Yucatan, gây ra sự hủy diệt tận thế. Vụ va chạm tạo ra miệng núi lửa Chicxulub, gây ra sóng thần khổng lồ và châm ngòi cho các vụ cháy rừng toàn cầu. Bụi và bổ hóng trần ánh sáng mặt trời, gây ra một mùa đông va chạm, làm ngừng quang hợp. Các hệ sinh thái sụp đổ, thực vật chết, động vật ăn cỏ chết đói, và động vật ăn thịt cũng sớm theo sau. Đồng thời, các vụ phun trào núi lửa ở Bảy Deccan của Ấn Độ đã làm tăng thêm sự hỗn loạn. Cuối cùng,
75% các loài, bao gồm tất cả khủng long không phải chim và bò sát biển khổng lồ, đã bị xóa sổ. Các sinh vật nhỏ hơn, có khả năng thích nghi như động vật có vú sơ khai đã sống sót. Sự kiện tuyệt chủng mang tính chọn lọc, ưu tiên những loài có thể ẩn nấp, đào hạng hoặc ngủ đông. Sau đó, động vật có vú đã vươn lên lấp đầy khoảng trống, đặt nền móng cho câu chuyện của chính chúng ta. Bài học, ngay cả những kẻ thống trị cũng có thể sụp đổ trong chốc lát. Thảm họa có thể mở ra cánh cửa cho sự sống mới phát triển. Thế giới xuất hiện đã thay đổi mãi mãi. 5 sự kiện đại tuyệt chủng không phải là những sự kiện tuyệt chủng hàng loạt duy nhất. Lịch sử trái đất đầy rẫy những cuộc khủng hoảng nhỏ hơn. Hoạt động núi lửa, biến đổi khí hậu và sự thay đổi đại dương đã liên tục cắt tỉa cây sự sống. Mọi sự kiện định hình lại quá trình tiến hóa, cho thấy sự ổn định không bao giờ được đảm bảo. Ngày nay, nhiều nhà khoa học cảnh báo chúng ta đang sống trong một sự kiện tuyệt chủng hàng loạt mỗi kỷ nhân sinh. Lần này, nguyên nhân rõ ràng, hoạt động của con người. Chúng ta phá hủy môi trường sống, ô nhiễm không khí và nước, và đẩy các loài đen bờ vực sụp đổ. Lượng khí thải carbon của chúng ta giống như các yếu tố kích hoạt núi lửa của các sự kiện tuyệt chủng trong quá khứ, nhưng với tốc độ chưa từng có. Hồ sơ hóa thạch là một lời cảnh báo, không loài nào miễn nhiễm với sự tuyệt chủng. Số phận của vô số loài và của chính chúng ta phụ thuộc vào những gì chúng ta làm tiếp theo. Câu chuyện về các sự kiện tuyệt chủng trong quá khứ là một câu chuyện cảnh báo cho tương lai của chúng ta. Chúng ta sẽ học hỏi từ lịch sử hay lặp lại những sai lầm của nó. Sự lựa chọn là của chúng ta. Xuyên qua băng giá, lửa và bóng tối, sự sống luôn tìm được cách tồn tại. Mọi sự kiện tuyệt chủng đã dọn sạch mọi thứ, cho phép các hình thái mới trỗi dậy, khủng long, động vật có vú, và cuối cùng là chúng ta. Câu chuyện về các sự kiện tuyệt chủng hàng loạt là một câu chuyện về cả mất mát và đổi mới. Nó dạy chúng ta sự khiêm tốn và tôn trọng sự cân bằng mong manh của hành tinh chúng ta. Bằng cách học hỏi từ quá khứ, chúng ta có cái nhìn sâu sắc hơn về những áp lực mà chúng ta đang đối mặt ngày nay. Nếu bạn thích cuộc hành trình xuyên qua lịch sử đầy kịch tính của trái đất này, hãy đăng ký để xem thêm các cuộc phiêu lưu khoa học khác nhé. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng tôi.